chắc lấy một ít nó không biết đâu, cũng không vơi đi bao nhiêu hết dù nhà nó với nhà mình đối diện. Ok, cùng thì mình cũng vừa mới thấy nó về ở đây đi ha. Mình quyết định là mình sẽ làm một bộ bàn ghế nhỏ ở đây bằng đá nhé. Bây giờ thì mình sẽ lên mạng tìm hiểu xem là cái gạch này mình sẽ làm được mẫu đẹp khá là thuận tiện. Đây là nguồn nước ha. Bây giờ ngoài đây đi đấy. Ok.